Cao Thanh Tuyền và những bức ảnh chưa từng công bố. Đó là những bức ảnh được Thanh Tuyền cất giữ từ những ngày đầu bước chân đi hát cho tới tận bây giờ. Lưu đính cẩn thận trong từng cuốn album ảnh gia đình bằng tất cả tình yêu và sự tự hào về cuộc đời hoạt động nghệ thuật vàng son. Trong những bức ảnh được danh ca Thanh Tuyền công bố lần này có cả những tấm hình chụp cùng người bạn riêng ăn ý của mình, danh ca Chế Linh, bắt đầu song ca với nhau từ năm 1967. Cặp danh ca này ngay lập tức gây tiếng vang và tạo nên cơn sốt ở dòng nhạc vàng khi kết hợp với nhau quá thành công. Ở thời điểm đó, Chế Linh, Thanh Tuyền với những lần đứng chung sân khấu đã trở thành hiện tượng có sức mê hoặc và được nhắc đến nhiều nhất trong làng nhạc Việt với chất giọng đặc trưng, hơi trẻ nhưng độc đáo và đầy chất tự sự. Những ca khúc qua giọng hát của Chế Linh có sức lay động đến người nghe, trong khi đó chất giọng trữ tình cao vút nhưng ngập tràn cảm xúc của Thanh Tuyền không lẫn vào đâu được với sự đặc biệt, cách luyến lái bolero rất tự nhiên. Hai giọng ca sến không thể đẹp hơn ấy đã hòa vào nhau, tạo thành những bản nhạc vàng chạm tới tận cùng cảm xúc của người nghe. Những năm gần đây, dù ít có dịp đứng chung, nhưng trong lòng những người yêu nhạc vàng, đặc biệt là yêu mến cặp danh ca này thì Chế Linh là người hát ăn ý nhất với Thanh Tuyền và ngược lại. Khán giả vẫn xem là cặp tình nhân đẹp nhất trong làng nhạc vàng từ trước đến nay. Thanh Tuyền sinh ra ở mảnh đất cao nguyên Đà Lạt, nơi mà nữ danh ca thổ lộ là mảnh đất ai đến một lần cũng sẽ nhớ mãi. Đến rồi không muốn đi, đi rồi lại muốn trở lại. Từ nhỏ, Thanh Tuyền đã có bản tính hiếu động và không chịu an phận, nên dù người mẹ của bà chỉ áo ước nuôi cho con học hết tuổi học là mừng rồi, học cho biết cái chữ là đủ rồi, nhưng bà đã nỗ lực để bằng mọi giá thi đỗ vào trung học. Thanh Tuyền chia sẻ, ước mơ khi ấy của bà là gắng học, để tệ lắm cũng được bằng trung học. Nếu không tiếp tục đi học thì ít nhất cũng đi dạy làm cô giáo làng. Có điều là ngay từ nhỏ, ai cũng khen bà có giọng hát hay và lớn lên nếu trở thành ca sĩ thì sẽ không thua kém gì ai. Cũng chính giọng hát lành lót, khỏe khoắn, đầy nội lực, có sức âm vang làm rộn rã cả không gian, đã đưa Thanh Tuyền trở thành ca sĩ đúng như lời khen kia. Thanh Tuyền cho rằng việc bà đến với âm nhạc rõ ràng là có sự sắp đặt của số phận, hay còn gọi là duyên số. Năm 1964, khi mới 14 tuổi, bà được đưa về Sài Gòn và bắt đầu sự nghiệp, rồi một đời theo giọng hát của mình. Đến nay khi nhìn lại, Thanh Tuyền bảo, bà luôn cảm thấy mình may mắn vì có được giọng hát trời cho và tình yêu thương của khán giả. Tên tuổi của Thanh Tuyền đóng đinh ở dòng nhạc vàng với Không Bao Giờ Quên Anh, Nỗi Buồn Hoa Phượng, Biển Tình, Kiếp Nghèo, Dấu Chân, Kỷ Niệm. Nhất là sau khi kết hợp với Chế Linh, cả hai đã tạo thành cặp song ca kinh điển và trứ danh của dòng nhạc vàng. Có giai thoại rằng, thời ấy, nhạc sĩ muốn nổi tiếng phải xếp hàng đưa bài hát cho Thanh Tuyền, bởi bà cứ hát bài nào là bài ấy nổi tiếng khắp nơi. Đến bây giờ, Thanh Tuyền vẫn khiến người nghe phải sững sờ mỗi khi bà cất giọng. Người ta thường nói đến cụm từ vẻ đẹp không tuổi, với Thanh Tuyền chính xác hơn là phải chính xác. Với Thanh Tuyền chính xác hơn phải là vẻ đẹp của giọng hát không tuổi. Nữ danh ca vẫn nhận được lời mời bay sâu khắp các lục địa và bà vẫn thu xếp để có thể đem giọng hát đến với khán giả khi có dịp. Bà thổ lộ, được gặp khán giả là niềm khao khát chưa bao giờ nguôi vơi và hạnh phúc lớn lao đối với mình. Khán giả đến nghe tôi hát, sau này khi họ về không gặp tôi nữa, họ sẽ nhớ tôi, như vậy là đủ. Những bài hát là màu tim tôi trong bài hát đó. Mỗi khi lên sân khấu, tôi chỉ biết thăng hoa cùng âm nhạc, Thanh Tuyền tâm sự. Cũng theo Thanh Tuyền, bà luôn tâm điệp, khi khán giả thu xếp đến với tôi là đã thương tôi. Tôi chỉ biết làm sao phải lòng mình. Tôi chỉ biết làm sao trả lòng mình và hết lòng chết sống với họ bằng khả năng âm nhạc. Để trả lời cho họ biết rằng tôi đang mang ơn họ. Cùng với suy nghĩ ấy, sắp tới đây, Thanh Tuyền và người cùng bà tạo nên cặp song ca nhạc vàng kinh điển nam danh ca Chế Linh sẽ lần đầu tiên hội ngộ trên sân khấu tại Hà Nội trong live show chung Chế Linh và Thanh Tuyền, Con Đường Xưa Em Đi, với sự xuất hiện của các ca sĩ Mạnh Quỳnh, Dương Hồng Loan, Lưu Chí Vĩ.